Nam mô A Di Đà Phật. Bày cho ông cò tàu hảo. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Cung kính Phật. Cung kính Pháp. Cung kính Tăng. Tam quy ngũ giới đồng hành gìn theo. Chúc ông thần giả dựng lèo qua bờ giác ngàn sớm treo gương màu. Nơi cõi tạm sông sầu bể khổ, làng ngựa xe cám dỗ tao nhân gây ra lắm nợ phong trần. Luân hồi sáu nẻo khôn lằn bước ra, rải tính ngộ ấy hà quyết dứt, đèn đạo tâm sáng rực soi đường. Cầu tố cho đạt ngũ hương, quê gương trí huệ ma dương hải hùng. Làm cho chúng phục tùng chân lý, trong xác thân giám thị lục căn. Đừng cho chúng tính lăng quăng, ngoài thì chấp thủ mà ngăn lục trần. Phá ngũ uẩn rất lần tham ấy, cõi sân si cũng phải tạo trừng. Đem về giác tánh chân như kim thân thị hiện dứt trừ tử sanh. Đem tâm hồi hướng gốc lành, làm tôi Phật tổ chí thành chí chân. Dầu mắt phải mưa đơn gió két, cùng chuyên trì mà dẹp gai trong. Ngày nào đắc được lục thông, giấc hồn cha mẹ tổ tông bãi đời. Về cực lạc thánh thơi an dưỡng, ấy là ngày ban thượng công tu, chúc cho đó dẹp mây mù vững vàng bất khỏi công phu vuông tròn. Đến ngày biển cạn non mòn, tứ ân đã trả chẳng còn tội căn. Nay ông nhập tự làm tăng, trước sau ti khác thiện căn dẫn đồng. Lắng tai nghe được tinh hồng, tờ hoa ít chữ gọi lòng chia vui.
Nam Mô A Di Đà Phật. Bạc Liêu ngày 25 tháng 4 năm Nhâm Ngũ.